Hồi nhỏ tớ lỡ nuốt viên đại lực thần đan của tổ sư Mậu Sơn. Từ đó khỏe như kéo cả núi sông. Ngày nào cũng đuổi theo sư phụ với sư huynh để tập luyện. Thế là đến khi cục trưởng cục linh dị đến tuyển người, sư phụ bị tớ đánh bầm dập liền giới thiệu tớ ngay. Nhưng tớ lại chẳng nỡ chút nào. Sư phụ, sư huynh ơi, tớ không muốn xa mọi người đâu mà. Sư huynh vội an ủi tớ. Sư đệ ơi, bọn ta cũng không nỡ xa cậu đâu. Nhưng công việc này có biên chế hẳn hoi nha. Nghe thế xong, tớ lập tức đứng phát sang bên cục trưởng. Sư phụ thấy vậy mừng lắm, lấy từ trong ngực ra một cái hồ lô. Sư phụ đúng là tốt nhất. Lâu tớ đi bắt ma gặp nguy hiểm đây mà. Nhưng tớ không ngờ sư phụ lại đưa cái hồ lô cho cục trưởng. Cục trưởng ơi, Tiểu Thanh sức mạnh hơi bị lớn nha. Cái hồ lô này cho đồng nghiệp dùng để dán nhãn nhé. Nhất định phải giữ nó lại đó. Đến cục linh dị rồi, cục trưởng giao tớ cho phòng nhân sự làm thủ tục. Chú ở phòng nhân sự hỏi tớ, năng lực đặc biệt hay pháp thuật của cậu là gì? Sức mạnh lớn thì chỉ xét cậu cấp địa thôi. Sau này tùy vào nhiệm vụ cậu hoàn thành, sẽ được lên cấp cao hơn. Tớ gật đầu lia lịa. Đúng lúc đó chú nhận một cuộc điện thoại. Thần sắc bỗng nghiêm túc hẳn. Sư đệ, cục ta vừa nhận nhiệm vụ cấp B đây. Một trường cấp 3 xảy ra sự kiện linh dị, cần các cậu đi xử lý ngay. Cấp B á? Nhưng tớ mới cấp địa thôi mà. Đừng lo, lần này ta sẽ cử một đồng nghiệp cấp B dẫn dắt cậu. Tớ thở phào nhẹ nhõm. Thế thì yên tâm rồi, yên tâm rồi. Đồng nghiệp dẫn tớ tên là Liễu Như Yên, là một chị lớn hay cười vui vẻ. Tớ lấy một lá bùa thép đưa cho chị ấy. Chị Như Yên, sức tớ hơi mạnh chút. Lá bùa này chị mang theo bên mình nha. Chị Như Yên cười bảo, đừng lo. Cơ thể chị đã được cường hóa bằng sấm sét rồi. Người thường không làm chị bị thương được đâu. Nhiệm vụ cấp B lần này chị sẽ che chở cho cậu. Tớ cảm động lắm luôn. Đúng là đại ca cấp B có khác. Giỏi hơn sư phụ với sư huynh nhiều. Để tránh đánh động đối thủ, cục làm thủ tục nhập học cho tớ và chị Như Yên, giả làm học sinh trường cấp 3. Vừa bước vào cổng trường, chị Như Yên nhận được một tin nhắn. Thứ hai đi học, dù trong lớp có chuyện gì xảy ra, đều không được làm gián đoạn thầy cô. Thứ ba lễ chào cờ, mọi người phải mặc đồ màu vàng hết. Thứ tư ngày phán xét, ký ức được rút ra, phải là một việc tốt hoặc một việc xấu. Thứ năm, hoa khôi mỗi lớp, được mời đến văn phòng cô hiệu trưởng nha. Chị Như Yên hỏi tớ có nhận được tin nhắn này không? Tớ lắc đầu, tớ không có điện thoại mà. Cậu không nhận được tin nhắn này. Không biết luật này có áp dụng với cậu không nữa. Tớ thắc mắc hỏi, nếu không tuân thủ thì sao hả chị? Chưa kịp chờ chị Như Yên trả lời, một câu ma mặt mày ghê gớm hiện ra trước mặt tớ. Không theo luật là sẽ chốt đó. Không theo luật là sẽ chốt đó. Tớ lập tức tát một cái bay luôn, làm thủng cả tường thành một lỗ to hình người. Chị Như Yên ngẩn ra luôn. Đây tốt xấu gì cũng là ma canh cửa cấp địa. Cậu tát một phát là hạ luôn sao nổi. Cấp địa yếu vậy sao nổi hả? Chưa bằng sư huynh chịu đòn nữa. Chị ấy im lặng một lúc, rồi bất ngờ hỏi tớ, sư đệ, lá bùa cậu vừa nói còn không vậy? Tớ ngạc nhiên, chẳng phải chị bảo không cần sao? Hôm nay đúng là thứ hai. Tớ thấy trong lớp chẳng ai dám nói gì. Có bạn còn dán băng keo kín miệng luôn. Tớ với chị Như Yên chọn chỗ gần bảng ngồi, yên lặng đợi thầy cô vào lớp. Đột nhiên một cái lưỡi đỏ tươi thò vào phòng, quấn lấy bảng luôn. Rồi một khuôn mặt trắng bệch to đùng bị kéo ra. Nhìn buồn cười ghê. Chị Như Yên đưa tớ một mẩu giấy. Đây là ma lưỡi dài cấp C. Đừng chọc nó tức trước nha. Quan sát tình hình đã. Tớ ngoan ngoãn ngồi yên ngay, nhìn chằm chằm con ma lưỡi dài. Nó săm soi đám học sinh trên ghế, rồi hét to, Trình Tiểu Lợi. Đứng dậy ngay. Cả lớp nhìn về Tiểu Lợi, ánh mắt đầy thương cảm luôn. Ma lưỡi dài bắt đầu mắng cậu ấy tè tát. Nghe nói mẹ cậu làm nghề kỳ kỳ ở nhà tắm công cộng hả? Dùng tiền đó đi học mà cậu vui làm sao nổi. Tiểu Lợi khóc lóc lắc đầu lia lịa. Nhưng tiếng ma lưỡi dài càng chói tai hơn. Cậu không nói gì, là thừa nhận mẹ cậu làm chuyện kỳ kỳ đúng không? Thấy Tiểu Lợi bị mắng đến cúi gằm mặt, tớ bất chấp chị Như Yên ngăn cản, đứng bật dậy. Tưởng ma cấp C ếch lắm cơ. Hóa ra chỉ biết nói xấu người khác để làm trò thôi sao nổi. Ma lưỡi dài thấy tớ thì cười khẩy. Ha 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 ha. Cậu dám ngắt lời thầy hả? Chưa kịp nói hết câu, tớ nhảy phóc lên mặt nó luôn.
Túng lưỡi nó giật mạnh một cái rách toạc. Tiếng kêu của ma lưỡi dài vang khắp trường luôn. Nó còn định nói gì đó với tớ, nhưng mở miệng ra chỉ toàn anh ba. Tớ cười lạnh một cái. Vừa nãy không phải nói giỏi lắm sao? Giờ thành câm luôn rồi hả? Không nói được thì ra giấu tay cho tớ xem nào. Ma lưỡi dài tức đến xì khói luôn. Hà cái miệng to đùng định nuốt chửng tớ. Nhưng tớ nhanh tay túm lấy răng nhọn của nó. Đấm một phát vỡ tan luôn. Cho cậu chuyên nói xấu người khác này. Cho cậu nói xấu này. Cảnh này làm cả lớp ngẩn tò te luôn. Họ không ngờ có người xử ma kiểu vậy. Lúc này Tiểu Lợi hỏi tớ. Bạn học này ơi, cậu có thể cứu mấy bạn lớp khác không? Cậu nói mấy lớp khác cũng có ma lưỡi dài hả? Tiểu Lợi gật đầu cái rụp. 17 lớp đều có hết. Tớ quay sang nhìn chị Như Yên. Chị ấy cũng gật đầu. Chị đi cùng cậu nha. Thế là tớ kéo con ma lưỡi dài thòi thóp sang lớp bên cạnh luôn. Ma lưỡi dài số 2 trong đó đang ép bạn học nói chuyện. Thấy tụi tớ vào thì cười ha ha to lắm. Nhưng mà khi thấy tớ kéo ma lưỡi dài số 1 theo, nó hết cười nổi luôn. Nụ cười kỳ quái cứng lại trên mặt nó. Sau một tràng kêu la thảm thiết, tớ lại kéo thêm một con ma lưỡi dài nữa. Chẳng mấy chốc 17 con ma lưỡi dài tớ túm hết. Chị Như Yên giơ ngón cái khen tớ. Sư đệ giỏi quá trời. Lần này cậu lên cấp C chắc chắn không thành vấn đề. Tớ ngại ngùng cãi đâu. Chị Như Yên, 17 con ma lưỡi dài này làm sao đây? Để chuẩn bị cho mấy lần tiếp theo. Thả chúng đi trước nha. Cậu đã nhổ lưỡi chúng rồi. Chúng chẳng làm gì được nữa đâu. Thả 17 con ma lưỡi dài xong, thứ hai trôi qua bình an luôn. Trước khi về, chị Như Yên dặn tớ. Ngày mai nhớ mặc đồ màu vàng nha. Sáng hôm sau sớm tinh mơ, tớ lật tung vali lên tìm đồ. Nhưng lục mãi mới thấy chỉ có bộ đạo bào Mậu Sơn là màu vàng thôi. Mà không biết sư phụ yểm bùa gì, cả bộ đạo bào sáng lấp lánh luôn. Thế là tớ mặc đạo bào đến trường, bị cả đám bạn học vây xem luôn. Chị Như Yên cũng hơi ngượng. Cậu không có bộ đồ vàng nào khác sao? Đạo bào này mà mặc vào mà chắc cũng chẳng dám ló mặt đâu. Tớ đành khoác thêm đồng phục bên ngoài, còn lấy cái lưỡi ma lưỡi dài làm dây buộc tóc nữa. Đến lúc lễ chào cờ, cả trường ai cũng mặc đồ vàng hết, trừ tớ ra. Còn trên sân khấu có một chú trung niên hói đầu mặc áo vàng đứng đó, nhìn xuống đám học sinh nghiêm nghị lắm. Tiểu Lợi thì thầm với tớ, đây là thầy giám thị Hoàng Kỳ của trường đó. Chị Như Yên đứng cạnh tớ bảo, đây là ma Hoàng Bụng nha. Có dấu hiệu sắp lên cấp B luôn rồi. Đừng xem thường nó nha. Tớ chợt hiểu ra, ma Hoàng Bụng thích mặc đồ vàng lắm. Thảo nào luật hôm nay bắt mặc đồ vàng. Chị Như Yên bảo, con ma này ghê gớm lắm. Nếu nó cười với ai, người đó sẽ bị bệnh nặng một trận. Vừa dứt lời, thầy Hoàng Kỳ lên tiếng luôn. Mời các thầy cô chủ nhiệm kiểm tra tác phong lớp mình nha. Ai không mặc đồ vàng, đưa lên sân khấu ngay. Ngày mai sẽ bị phán xét. 17 con ma lưỡi dài bắt đầu đi kiểm tra. Khi ma lưỡi dài số 1 đến chỗ tớ, nó sợ hãi né sang bên luôn. Nhờ đó tớ không bị phát hiện. Nhưng vẫn có 2 bạn nam, 1 bạn nữ, tổng cộng 3 bạn bị đưa lên sân khấu. Trong đó có một đôi mặc đồ tình màu trắng. Bạn nữ mắt vô hồn lắm, bụng phình to như của bóng sắp nổ. Bạn nam đỡ bạn ấy cẩn thận, mắt đầy vẻ xót xa. Bạn cuối cùng là một anh chàng tóc tai lầy lệt, còn đang thổi tóc mái nữa. Tớ bỗng tò mò ghê. Phán xét này là cái gì vậy ta? Thế là trước ánh mắt cả trường, tớ lén lén bước lên sân khấu luôn. Thầy Hoàng Kỳ liếc nhìn tớ, thấy cái lưỡi ma lưỡi dài thòng ở eo tớ. Thầy né sang một bên ngay. Ngày mai là thứ tư, cũng là ngày phán xét của chúng ta. Hãy nhớ 4 bạn trên sân khấu này nha. Ngày mai sẽ phán xét họ ở phòng đa phương tiện. Luật phán xét đã gửi qua điện thoại các em rồi. Sau khi tán lễ, chị Như Yên kéo tớ phân tích luật. Thứ tư phán xét sẽ rút một đoạn ký ức, do cả trường bỏ phiếu chọn là việc tốt hay việc xấu, hoặc không tốt không xấu. Nếu là không tốt không xấu, mà một mắt năm ông sẽ xuất hiện lúc cậu ngủ. Để công bằng thì mỗi thầy cô có 50 phiếu. Tớ thắc mắc hỏi, chị Như Yên, mà một mắt năm ông là ai vậy? Mà một mắt năm ông còn gọi là ngũ kỳ quỷ.
Gồm 5 con ma luôn. 4 con không có mắt. Chỉ có con một mắt là có một con mắt. 4 con kia đều nghe lời con một mắt hết. Ma gì mà lập cả nhóm nhạc ra mắt vậy trời. Chị Như Yên nhắc tớ, đừng coi thường đám ngũ kỳ quỷ này nha. Chúng sẽ ngửi mùi người lúc họ ngủ đó. Ai bị con đầu tiên ngửi sẽ bệnh một trận. Bị cả 5 con người hết thì người đó sẽ chót luôn đó. Tớ còn hỏi thăm thêm, cả trường có 1.000 học sinh, tức là 1.000 phiếu. Mà thầy cô cộng lại cũng 1.000 phiếu luôn. Tớ hào hứng ghê. Thật mong chờ ngày mai quá đi.